Hello, good morning and welcome back. Vâng, và hôm nay tôi sẽ tiếp tục nói về cái chuỗi series về viêm ruột thừa cấp. Và bài hôm nay cũng khá là quan trọng và cũng khá là hot. Khi mà nhiều người trong quá trình thực hành lâm sàng hay là đi giảng dạy thì vẫn nói đến những cái thứ gọi là so sánh, rồi là đặt lên bàn cân, cái này quan trọng hơn hay cái kia quan trọng hơn. Thực ra cũng rất là tốt, bởi vì khi chúng ta tìm ra được những cái điểm mâu thuẫn thì theo triết học Mác Lênin thì đó là cái động lực để chúng ta phát triển. Khi chúng ta đã giải quyết được mâu thuẫn tức là chúng ta đã phát triển, và theo bậc thang của con đường phát triển, bậc thang xoắn ốc, thì chúng ta đã nâng lên một cái tầm cao mới. Và hôm nay tôi sẽ cùng với các bạn đưa lên một cái tầm cao mới của sự nhận thức về viêm ruột thừa cấp. Chúng ta nói đến cái gì quan trọng hơn, tức là trước khi mổ. Thế còn chuyện khi chúng ta đã mổ ra rồi thì đến gần như tuyệt đối 100% là chúng ta đã có câu trả lời cho kết quả mổ và chẩn đoán sau mổ. Thế còn cái chuyện bàn cãi chẩn đoán như thế nào, mổ như thế nào, chiến lược điều trị như thế nào, thì theo tôi đó mới là cái quan trọng nhất đối với cái người bác sĩ thực hành lâm sàng mà nói đến sự phát triển tư duy nhận thức nói chung của người bác sĩ. Thế còn khi đã có chỉ định mổ rồi thì hầu như các bác sĩ đã đi mổ rồi thì hầu hết là đã cũng mổ được. Còn tùy thuộc vào cái độ khéo tay, mát tay, may mắn của các ông như thế nào. Thứ nhất, xét về cái lý do vào viện thì tôi đã viết rất rõ trên này. Các bạn còn nhìn thấy hầu hết các bệnh nhân vào viện đều là than phiền với triệu chứng đau. Cái số ít thì đi khám đấy là thấy đau ổ bụng, nhưng thì đến viện thì các bác sĩ ấn vào hố chỗ phải thì mới thấy đau hố chỗ phải đấy. Hoặc là có bệnh nhân thì bảo là em thấy đau ổ bụng, xong em sờ nắn thấy đau ở đây, thì đi đến khoa cấp cứu thì các bác sĩ hỏi thì cũng bảo em đau đây, đau hố chỗ phải. Thế còn cái số mà bảo là em ở nhà em sờ thấy phản ứng cơ hố chỗ phải thì tôi chưa gặp cái ca nào mà nói là em sờ thấy bụng cứng ở hố chỗ phải, phản ứng cơ hố chỗ phải để đến viện cả. Thế thì cái số mà gặp hội chứng nhiễm trùng, nhiễm độc thì cái số này thì hầu hết là các bệnh nhân nhi hoặc là những cái bệnh nhân mà có cái rối loạn về tâm thần hoặc là trí thức, người ta không tự nói được, thì hầu hết là cái bệnh nhân nhi và những cái bệnh nhân về rối loạn trí thức ấy, có bố mẹ hoặc người thân đưa đến thì bảo là con em thấy quấy khóc nhiều, sốt, hoặc là bố em hoặc bà em dạo này lại thấy sốt, không ăn uống được gì. Lại thêm một cái số nữa là cái số đi siêu âm tình cờ hoặc CT ổ bụng tình cờ lại thấy ruột thừa to tăng kích thước, cũng đi vào khám, vào viện. Số này thì chiếm rất ít và tôi rất rõ với cái tỷ lệ này chúng ta gặp ở trên bảng rồi. Thế thì xét đến cái giá trị khách quan của triệu chứng đối với bệnh nhân và khách quan đối với người bác sĩ thì đau hoàn toàn là chủ quan của bệnh nhân. Điểm đau tức là khi chúng ta ấn vào thành bụng bệnh nhân thấy đau cũng hoàn toàn là chủ quan của bệnh nhân. Mặc dù người bác sĩ có thể phát hiện, có thể là gì, có người nói là quan sát nét mặt bệnh nhân thấy bệnh nhân nhăn mặt,
Có người nhăn thì người ta bởi thế người ta khó chịu, có người nhăn bởi vì người ta nhột. Thế rồi phản ứng cơ thành bụng ở hỗ chỗ phải. Thế thì cái triệu chứng này hoàn toàn khách quan với bệnh nhân. Đấy. Tức là bệnh nhân người ta không thể nào người ta tự làm ra cái phản ứng cơ thành bụng này. Nhưng nếu chúng ta nói là bệnh nhân có phản ứng cơ thành bụng thì hầu hết đây là cái triệu chứng chủ quan, 100% là triệu chứng chủ quan của người bác sĩ. Đấy. Thế thì để phân biệt được cái triệu chứng gồng bụng hay không thì chúng ta phải khám bệnh nhân nhiều lần, chúng ta có những cái động tác chúng ta đánh lừa bệnh nhân đi. Thế thì vì là triệu chứng chủ quan thì nó phụ thuộc vào kinh nghiệm của người bác sĩ. Thì có người bác sĩ bảo là có người bác sĩ bảo không. Thì rất nhiều người cãi nhau. Có ông vừa ra khám thì ông bảo bệnh nhân có triệu chứng chủ quan đấy, triệu chứng phản ứng cơ thành bụng đấy. Có người bảo làm gì có. Thế là đâm ra cãi nhau. Thế thì lúc này thì cái người nào là cái người mà nói dân chúng người ta nghe? Đương nhiên người dân người ta không biết. Thì người ta nhìn vào cái ông nào có gì? Có quân hàm cao hơn. Cái ông nào có gì? Học hàm học vị cao hơn, ví dụ như giáo sư tiến sĩ, người ta tin vào đó. Hoặc là gì? Hoặc là người dân người ta nhìn vào gì? Ông nào già hơn. Người ta nghĩ là cái ông nào già hơn thì cái kinh nghiệm khám lâm sàng lâu năm người ta sẽ có nhiều hơn. Và đương nhiên cái trọng lượng lời nói của người ta gì có sức thuyết phục hơn. Chúng ta bàn tới cái hội chứng nhiễm trùng nhiễm độc, đương nhiên nó là khách quan với bệnh nhân, đương nhiên nó là khách quan với bác sĩ. Bạch cầu tăng, sốt. Và vì sao? Cái đó nó đã được có công cụ nó đo, nó ghi ra rồi, nó bằng chứng cụ thể rồi. Nó không giống như kiểu là phản ứng cơ thành bụng. Rất ít khi có người mang cái gì để đo nó phản ứng cơ thành bụng cả. Mà mang nó đo phản ứng cơ thành bụng làm sao chắc chắn được, ghi lại được. Nó giống như kiểu bạch cầu tăng, giống như là sốt. Tuy nhiên cái hội chứng nhiễm trùng nhiễm độc này có thể có và có thể không có trong viêm ruột thừa. Những trường hợp đặc biệt có, những trường hợp đặc biệt lại không có, và hầu hết là có. Tiếp theo cũng như vậy, siêu âm hoặc CT ổ bụng, hình ảnh viêm ruột thừa đối với bệnh nhân hoàn toàn là khách quan. Bệnh nhân không thể nào làm ra cái đó được. Triệu chứng chủ quan của người bác sĩ có. Thế khi nào? Khi cái người siêu âm hoặc cái người là đọc CT người ta thiếu đi lâm sàng, thiếu đi kinh nghiệm, thì người ta dẫn đến sai lầm trong chẩn đoán. Và tôi sẽ bàn đến cái chuyện sai lầm, các loại sai lầm trong chẩn đoán ở cái video tiếp theo. Thế thì khách quan quan trọng hơn hay chủ quan quan trọng hơn? Đối với người bác sĩ thì ngày xưa người bác sĩ là gì? Lâm sàng là quan trọng nhất, tin vào đôi bàn tay của mình. Thế nhưng đến hiện nay, khi chúng ta đã có cái sự phát triển của nền y học bằng chứng, tức là ông muốn nói cái gì thì nói, nhưng ông phải có bằng chứng. Và trong cái bậc thang bằng chứng đó thì ý kiến chuyên gia, ý kiến cá nhân là xếp ở bậc thang cuối cùng, thấp nhất. Và ông muốn nói cái gì phải có bằng chứng khách quan, đưa ra khách quan cụ thể. Và nói về cái y học bằng chứng này cũng có một cái series khác để nói về nó. Đó, các bạn thấy
rất nhiều thứ chúng ta phải học. Thế thì chúng ta xét đến cái khái niệm tiếp theo là yếu tố làm giảm, làm mất hoặc là nhiễu cái triệu chứng mà chúng ta đang có để chẩn đoán viêm ruột thừa. Đối với chuyện đau thì đó là những yếu tố là mất cung phản xạ đau. Cung phản xạ đau như thế nào chúng ta đã học ở sinh lý thường rồi, sinh lý bệnh cũng có rồi. Và nếu các bạn đã quên thì vui lòng xem lại. Và đây cũng là cái dịp để các bạn ôn lại những kiến thức bỏng cơ sở chúng ta đã học. Hoặc là những cái trường hợp mà không thể hiện đau được. Ví dụ như bệnh nhân đã dùng thuốc giảm đau rồi, thuốc an thần rồi, hoặc bệnh nhân hôn mê, bệnh nhân rối loạn tâm thần, nhưng bệnh nhân nhi người ta không nói được, không cách nào người ta thể hiện được. Thì có bệnh nhân thì mặc dù là biết là đau đấy nhưng mà không nói được thì chẳng lẽ nghĩ trong bụng tôi đau lắm rồi đừng ấn nữa. Thế thì phản ứng cơ thành bụng khi bệnh nhân đến sớm, ví dụ một vài giờ vừa mới đau xong, thế đâu là phản ứng cơ. Hoặc những bệnh nhân đã đau nhiều ngày, muộn quá, cơ nó co nhiều quá thì nó cũng mất chương lực cái chứ, nó làm gì con nữa. Hoặc những trường hợp bệnh nhân mà chữa đẻ nhiều lần, bà cụ vừa già bây giờ còn mỗi da thôi, làm gì còn cơ, nó có phản ứng cơ. Hoặc những bệnh nhân đã được gây mê an thần, làm gì có phản ứng cơ. Hội chứng nhiễm trùng nhiễm độc tương tự như thế. Bệnh nhân vừa mới đau xong coca, sốt coca đi, làm gì có sốt. Hoặc những bệnh nhân mà đến muộn thì làm gì có sốt. Những bệnh nhân dùng giảm thuốc giảm đau hạ sốt làm gì có sốt. Hoặc những bệnh nhân đã dùng kháng sinh người ta bao vây rồi, triệu chứng nó khu trú lại rồi. Hoặc những cơ thể mà suy giảm miễn dịch, dùng thuốc ức chế miễn dịch cũng có thể là không có sốt. Thế rồi những ca nào siêu âm ở những bệnh nhân bụng béo hoặc quay ruột che đi, ruột thừa vị trí bất thường, ví dụ như một tiểu khung ở dưới gan thì chúng ta làm gì có thấy ruột thừa đấy. Rồi là chúng ta làm gì mà ca nào cũng nhìn thấy là bia bắn, ca nào cũng là ngón tay đeo găng, làm gì có. Ruột thừa nó còn nguyên vẹn đâu mà bia bắn ngón tay đeo găng, hoại tử ra rồi, thành nó hoại tử hết rồi, còn xung quanh là nó bọc lại bằng mạc nối, bằng quay ruột thôi. Những trường hợp như thế chúng ta mổ và chúng ta gỡ ra một cái là nó bục là ngay. Đấy. Và gì? Và trình độ và tính khách quan của người bác sĩ. Các ông không nhìn thấy hồi tràng viêm nữa, ông cũng bảo ruột thừa viêm. Rồi có ông nhìn thấy cái ruột thừa to quá thì cũng nghi đi, chả biết là có phải là ruột thừa không, sợ nó là ruột non. Đó, nó khó ở cái chỗ đó. Nên người ta mới bảo là thâm sâu như lòng dạ con người, khó khăn lắm các bạn ạ. Thế bây giờ chúng ta xét tiếp là cái gì mất đi, tức là cái gì không có mà chúng ta vẫn chẩn đoán để mổ viêm ruột thừa cấp. Thì tất cả các tiêu chuẩn này, có thể bệnh nhân không thấy đau, có thể chúng ta ấn vào cái vị trí đấy bệnh nhân không đau, có thể không có phản ứng cơ, có thể không sốt, hoặc có thể không siêu âm thấy viêm ruột thừa, chúng ta vẫn mổ. Thế nếu có đủ 5 tiêu chuẩn rồi thì chúng ta bỏ đi cái gì được? Các tiêu chuẩn này chúng ta đều có thể bỏ đi một các tiêu chuẩn này được khi chúng ta đã chẩn đoán viêm ruột thừa rồi, đủ rồi. Thì nếu có một triệu chứng, tức là một tiêu chuẩn thôi, thì chúng ta có chẩn đoán được không? Chẩn đoán đúng không? Ý là chẩn đoán đúng không? Tất nhiên là không rồi. Đau hỗ chỗ phải được vô vàn cái gây ra đau hỗ chỗ phải, ấn vào hỗ chỗ phải đau được vô vàn cái gây ấn vào đau. Phản ứng cơ cũng thế,
Sốt cũng thế, thì gì nguyên nhân gây sốt? Siêu âm thấy ruột thừa chưa chắc gì nó đã viêm. Thế thì nếu chúng ta chọn ít nhất 2 triệu chứng để chúng ta chẩn đoán viêm ruột thừa thì chúng ta chọn cái gì? Nếu chúng ta chỉ chọn lâm sàng, đó là đau, điểm đau cộng với phản ứng cơ thành bụng, thì sai số lên đến 40%. Tức là người ta đã thống kê rồi, nếu chỉ dựa vào lâm sàng đơn thuần thôi thì cái tỷ lệ mổ mà ra là không phải viêm ruột thừa là tới 40%. Và ngày xưa ở những nước kém phát triển hoặc những nơi mà không có điều kiện thì người ta cho phép cái sai số này. Nếu chúng ta có một yếu tố lâm sàng cộng với một yếu tố cận lâm sàng thì chúng ta chọn đau hoặc là điểm đau ruột thừa. Đấy. Tôi đề đây là dấu gì? Là dấu dao, dấu ước với sốt hoặc là hội chứng nhiễm trùng hoặc là phản ứng cơ thành bụng với siêu âm hoặc CT. Ở đây tôi đề cái phương trình dấu hợp này, ước này hoặc là dao. Thì các bạn chắc là học toán cũng giỏi rồi, vào y có ai học thâm khương đâu, nên là các bạn suy luận thêm về chỗ này. Tôi nói toẹt ra hết thì chả có gì hay nữa, mà cũng đơn giản thôi, có cái gì đâu mà khó. Thế qua một hồi chúng ta xem xét cái yếu tố, chúng ta đưa ra những kết luận. Thứ nhất, để chẩn đoán chính xác 100% viêm ruột thừa cấp thì chúng ta khẳng định là chỉ một yếu tố đơn lẻ không thể chẩn đoán chính xác 100% được. Các yếu tố có vai trò hỗ trợ cho nhau. Nếu chỉ dùng lâm sàng không thì độ chính xác là 60%. Nếu lâm sàng cộng với CT hoặc siêu âm là 99%. Lâm sàng CT và siêu âm cộng với nội soi ổ bụng là tiệm cận 100%. Còn khi đủ các yếu tố thì chúng ta mới dám khẳng định là 100%. Nhưng kết luận thứ hai, để mổ với chẩn đoán viêm ruột thừa thì chúng ta tùy thuộc vào trình độ, hoàn cảnh, lịch sử cụ thể ở các tuyến, chúng ta mới đưa ra ở cái tuyến hoặc ở cái nơi mà không có điều kiện, không có đủ trình độ, trang thiết bị, không chuyển bệnh nhân lên trên tuyến trên được, ví dụ như trong thời kỳ pandemic Covid-19 hôm nay, hoặc là ở cái nơi bị bão gió tuyết lở mưa rơi chẳng hạn, chúng ta không đi được thì các bạn áp dụng ngay hướng dẫn 1. Khi lâm sàng có đau bụng, ấn điểm ruột thừa đau, chúng ta mổ khi có phản ứng cơ thành bụng, hỗ trợ phải rõ. Trường hợp không thể có phản ứng cơ thành bụng, tôi đã nói rồi, thì mổ khi thấy ấn hỗ trợ phải đau chói cộng với bệnh nhân có sốt, hoặc là nếu có xét nghiệm thì thấy bạch cầu tăng. Nếu như ở bệnh nhân chúng ta không khám được phản ứng đau, cái triệu chứng đau, thì chúng ta dựa vào bệnh nhân có phản ứng cơ thành bụng ở hỗ trợ phải cộng với sốt hoặc bạch cầu tăng. Thì ở cái tuyến mà có trình độ cao của bác sĩ, lâm sàng cũng như siêu âm hoặc CT, và độ nhạy, độ đặc hiệu của hai cái cận lâm sàng này gần như là 100%, thì chúng ta tới hướng dẫn 2 là mổ khi siêu âm hoặc CT có tổn thương viêm ruột thừa, mặc dù lâm sàng có nghĩ tới viêm ruột thừa nhưng không đủ, ví dụ như là ấn điểm đau hỗ trợ phải nhưng bệnh nhân không sốt, mặc dù có đau hỗ trợ phải, có điểm đau nhưng không có phản ứng cơ thành bụng, chúng ta vẫn mổ khi có siêu âm hoặc CT nghĩ tới viêm ruột thừa. Tiếp theo, khi siêu âm hoặc CT ổ bụng mà không thể tổn thương viêm ruột thừa, mà lâm sàng có triệu chứng của viêm ruột thừa, lúc này lâm sàng chưa đủ thì chúng ta tiếp tục chúng ta theo dõi và khám lại, chúng ta đọc lại phim, hoặc thậm chí là chúng ta mời khám hội chẩn để chúng ta có những chẩn đoán phân biệt.
Trong quá trình theo dõi, nếu như lâm sàng của viêm ruột thừa rõ rệt lên hoặc bụng ngoại khoa cấp cứu rõ rệt lên, các triệu chứng lâm sàng đủ, thì chúng ta hội chẩn mà không đưa ra được cái tổn thương nào khác ngoài viêm ruột thừa, đấy, thì chúng ta quyết định mổ để chúng ta làm tiếp các tiêu chuẩn chẩn đoán tiếp theo, đó là nội soi ổ bụng và giải phẫu bệnh. Nhưng chúng ta phải giải thích rõ với gia đình và bệnh nhân là đến đây lâm sàng của bệnh nhân là đã 60% khẳng định là bệnh nhân bị viêm ruột thừa cấp rồi. Tuy nhiên bệnh nhân có chỉ định mổ nội soi để chẩn đoán, và nội soi ổ bụng là một tiêu chuẩn để khẳng định chẩn đoán. Hơn nữa, bệnh nhân có tình trạng bụng ngoại khoa, chúng ta mổ vừa là để chẩn đoán, vừa là để điều trị cho bệnh nhân. Và kết quả sau mổ cụ thể như thế nào, nếu là viêm ruột thừa thì thông báo cho gia đình biết, còn nếu không cũng thông báo rõ cho gia đình biết kết quả sau mổ. Chúng ta phải nói rõ với bệnh nhân như thế, chứ đừng có khẳng định rõ là ôi rồi mới lâm sàng không, bác bị viêm ruột thừa rồi, mà không giải thích rõ như vậy. Thì đã có anh, tôi nhớ không nhầm là trong miền Nam, là đã dính đơn kiện của bệnh nhân giải thích trước mổ là viêm ruột thừa, nhưng sau đó lại đi cắt u nang buồng trứng của bệnh nhân, và bệnh nhân kiện cáo. Qua một cái video này, hy vọng các bạn đã học được những thứ mà các bạn chưa được học, chưa được thấy, và các bạn cũng cần tư duy logic thêm để nâng cao tầm nhận thức của bản thân lên. Nếu các bạn cảm thấy khó hiểu hoặc là chưa hiểu, cũng giống như trong đạo Phật người ta nói là khi chúng ta chưa có thiền định thì chúng ta tiếp tục chúng ta rèn luyện, tu luyện thêm để chúng ta đạt tới cảnh giới chúng ta có thể hiểu được nó. Goodbye, see you again.